Lên đây ơi. Mọi người đã quay trở lại với kênh của mình nha. Hôm nay mình có dịp viếng thăm chùa Som Rong nha mọi người. Chùa này thì có một vị Phật nằm rất lớn luôn. Thôi giờ mình sẽ bắt đầu đi vô thôi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vô thôi nha mọi người. Đầu tiên mình vô là có một ngôi tháp rất to luôn. Đẹp, cái chùa này tên gì nè? Som Rong. Cái tên nghe là đây là một ngôi tháp cổ mọi người. Còn đây là bản đồ tham quan chùa Som Rong.